Poster Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chụp chung, Phùng Thiệu Phong nhìn vợ, ngọt ngào quá. Ngày 25 tháng 12, một tấm poster chụp chung Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thu hút sự chú ý. Một thương hiệu nào đó đã chính thức công bố Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là người phát ngôn cho thương hiệu của mình và tung ra một đoạn quảng cáo bom tấn có sự góp mặt của cặp đôi này. Trong ảnh, Phùng Thiệu Phong một lần nữa thể hiện ánh mắt trìu mến nhìn vợ, ánh mắt anh nhìn Triệu Lệ Dĩnh đầy yêu thương, khiến cư dân mạng bàn tán xôn xao. Cư dân mạng cho rằng ánh mắt nhìn vợ của Phùng Thiệu Phong thực sự rất ngọt ngào. Có người còn nói rằng ánh mắt của Phùng Thiệu Phong sáng lên khi nhìn Ứng Bảo, đúng là đẹp trong mắt người yêu. Hai người đã không ở bên nhau trong một thời gian dài và lần này cuối cùng họ cũng xuất hiện để thể hiện tình cảm của mình. Có vẻ như cư dân mạng sẵn sàng cho chúng ăn thức ăn cho chó. Hiện tại có vẻ như cư dân mạng ngày càng ủng hộ việc hai người đến với nhau. Khi cả hai công khai mối quan hệ trước đây, nhiều người hâm mộ đã phản đối việc họ đến với nhau. Khi Triệu Lệ Dĩnh công khai mối quan hệ mới, nhiều người đã rất ngạc nhiên. Thậm chí nhiều bạn bè còn bắt đầu phàn nàn về việc liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự tìm thấy hạnh phúc của mình hay không. Một số người hâm mộ cũng bắt đầu đặt câu hỏi cho Phùng Thiệu Phong. Trong mắt mọi người, Phùng Thiệu Phong là một cao thủ tình trường, đã trải qua quá nhiều mối tình và có vô số scandal trong giới giải trí. Luôn có cảm giác là hai người họ không hợp nhau. Nhưng sau khi gặp Ứng Bảo, anh dường như trở thành một người khác, như thể giới tính của anh đã bị hoán đổi, và anh luôn khao khát tình yêu của Ứng Bảo. Hóa ra sức mạnh của tình yêu thật to lớn. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố kết hôn vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, cũng là ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh. Họ không công bố mối quan hệ mà chỉ đăng ảnh cưới. Sự việc này đã gây xôn xao dư luận vào thời điểm đó và cư dân mạng cũng bị sốc vì khó có thể tưởng tượng hai người họ ở bên nhau. Tuy nhiên, loạt hành động kịch tính này cũng khiến nhiều người phải thốt lên rằng quá ngọt ngào, màn thể hiện tình cảm này thật hoàn hảo. Nói về duyên phận của hai người, năm ngoái Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã hợp tác trong bộ phim Tôn Ngộ Không 3, Nữ Hiệp. Hai người trong phim không đến được với nhau nhưng ngoài đời họ lại có một kết thúc có hậu. Sau đó, họ cùng đóng chung trong bộ phim truyền hình Knowing Your Destiny, bộ phim mà họ đã trở thành vợ chồng. Mình Lan truyện rất được yêu thích khi phát sóng, diễn xuất của Phùng Thiệu Phong trong phim cũng rất được yêu thích. Vào thời điểm đó, một số cư dân mạng bình luận, vì Triệu Lệ Dĩnh nên tôi thích Phùng Thiệu Phong. Thành thật mà nói, khi xem bộ phim này, tôi cảm thấy vai diễn của Phùng Thiệu Phong khá đáng yêu. Vai diễn Cố đại sư của Phùng Thiệu Phong trong phim cũng mang về cho anh nhiều người hâm mộ. Sau khi bộ phim này hoàn thành, Ứng Bảo tuyên bố cô sẽ tạm thời rút lui khỏi ngành giải trí để hồi phục sức khỏe. Trên thực tế, cô đã mang thai nhưng mãi đến tháng 8 năm ngoái cô mới công khai mối quan hệ và kết hôn với Phùng Thiệu Phong. Cô thông báo tin tức mang thai vào cuối năm và sinh con trai vào tháng 3 năm nay. Gia đình ba người hiện rất hạnh phúc. Khi tấm poster này ra mắt, ánh mắt nhìn vợ của Phùng Thiệu Phong khiến cư dân mạng phải thở dài, xem ra Ứng Bảo thực sự đã lấy đúng người rồi. Triệu Lệ Dĩnh từng là một người làm việc chăm chỉ trong ngành giải trí. Bà đã sản xuất nhiều tác phẩm chất lượng cao và được công nhận là nữ diễn viên xuất sắc nhất. Tuy nhiên, kể từ khi cô ngừng làm việc để chăm sóc thai kỳ vào năm ngoái, chúng ta đã không còn thấy bất kỳ tác phẩm nào của Triệu Lệ Dĩnh trong một thời gian dài. Phải đến tháng 9, Triệu Lệ Dĩnh mới trở lại và tham gia bộ phim Du Phi, hợp tác cùng nam diễn viên nổi tiếng Vương Nhất Bác. Hiện tại, Ly Hình không còn chăm chỉ như trước nữa mà chuyển hướng tập trung vào gia đình. Mọi người đều nói Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái rất sáng suốt, không bao giờ đánh mất chính mình trong tình yêu. Ngay cả sau khi kết hôn với Phùng Thiệu Phong, cô vẫn giữ được sự sáng suốt và ngay lập tức quay trở lại đóng phim sau khi sinh con. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ trong một bài phỏng vấn rằng anh cảm thấy rất bất an, điều này có thể liên quan đến tính cách mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh hiếm khi thể hiện tình cảm trên Weibo, quả là một người phụ nữ mạnh mẽ. Gần đây, một tấm poster có hình Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được treo trong một trung tâm thương mại, khiến nhiều cư dân mạng bình luận, cuối cùng họ cũng đến được với nhau. Phùng Thiệu Phong nhìn Triệu Lệ Dĩnh với ánh mắt trìu mến, vẻ mặt mê đắm tột độ. Rõ ràng Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn chinh phục Phùng Thiệu Phong. Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười ngọt ngào, đáng yêu, còn Phùng Thiệu Phong lặng lẽ khen ngợi vợ đẹp của mình. Cư dân mạng lập tức nếm ngay
thức ăn cho chó. Hai người vốn kín tiếng sau khi kết hôn, cuối cùng cũng thể hiện tình cảm một cách sáng chói. Ai có thể cưỡng lại được một cuộc hôn nhân thần tiên như vậy chứ? Triệu Lệ Dĩnh là nữ diễn viên tôi yêu thích. Tuy trông nhỏ nhắn nhưng cô ấy rất mạnh mẽ. Cô ấy có thể chịu đựng gian khổ và làm việc chăm chỉ. Những nữ diễn viên như vậy trong giới giải trí quả thực rất hiếm. Tôi rất vui khi thấy hai người hạnh phúc như vậy. Trong mỗi buổi phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh luôn mỉm cười nhìn về phía ống kính, còn Phùng Thiệu Phong thì luôn dõi theo Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều cư dân mạng đùa rằng, sao Phùng Thiệu Phong lại lo lắng cho Triệu Lệ Dĩnh đến vậy? Chẳng lẽ Triệu Lệ Dĩnh lại có thể chạy trốn trong lúc phỏng vấn? Đùa vậy thôi, nhưng nhìn thấy Phùng Thiệu Phong quan tâm đến Ứng Bảo như vậy, nhiều fan của Triệu Lệ Dĩnh đã từ chỗ không chấp nhận mà giờ đây lại chúc phúc cho cô. Quả là một sự khẳng định tình yêu giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù cả hai đã kết hôn và có con, nhưng đám cưới của họ vẫn chưa diễn ra, khiến nhiều cư dân mạng tò mò không biết khi nào mới diễn ra. Chẳng trách cả hai đều bận rộn đến mức không thể sắp xếp được thời gian. Nhưng nhìn Phùng Thiệu Phong cưng chiều Triệu Lệ Dĩnh như vậy, tôi tin chắc anh ấy sẽ cho cô ấy một đám cưới hoàn hảo. Mặc dù lý do thực sự cho sự chia tay của họ vẫn chưa rõ ràng, nhưng mọi người cứ làm những gì mình muốn sau khi ăn dưa. Từ hàng loạt scandal và chia tay này, ấn tượng của mọi người về Phùng Thiệu Phong bắt đầu có xu hướng là người đàn ông này có phần không đáng tin cậy, là kẻ đào hoa, và có lẽ không phải là đối tượng kết hôn phù hợp. Nhưng cuối cùng, người chiếm được trái tim anh lại là cô gái in bao mảnh khảnh và yếu đuối, chỉ cao 165cm. Không có tình yêu nào giản dị hơn tình yêu của họ. Họ là một cặp đôi trong vở kịch, nhưng ít người nghĩ họ là một cặp đôi thực sự ngoài đời. Tuy nhiên, họ đã bí mật bên nhau và yêu nhau trong một thời gian dài, và thông báo chính thức về mối quan hệ của họ là một động thái lớn trực tiếp công bố giấy chứng nhận kết hôn. Thực sự là một cú sốc lớn trong ngành giải trí vốn yên bình vào thời điểm đó. Khi Luhan và Quan Seo Thông lần đầu công khai mối quan hệ, Weibo bị sập và mọi người không thể bình luận hay truyền tiếp tin nhắn. Tuy nhiên, khi họ chính thức công bố kết hôn, Weibo đã quá tải đến nỗi mọi người thậm chí không thể đăng nhập. Điều này cho thấy mọi người đang dành nhiều sự chú ý cho họ như thế nào. Có lúc, một hòn đá có thể gây ra hàng ngàn gợn sóng, nhưng dù mọi người có bình luận thế nào, họ cũng không quan tâm đến tiếng nói của thế giới bên ngoài và sống một cuộc sống yên tĩnh, giản dị. Nhưng tại sao Triệu Lệ Dĩnh, người đã nỗ lực hết mình, lại chọn Phùng Thiệu Phong, người đã có bề dày tình trường và hơn cô 9 tuổi? Suy cho cùng, những cảm xúc trong vở kịch không thể được coi trọng. Cho dù cô ấy yêu anh vì vở kịch đó, cô ấy không sợ rằng mình sẽ không thể ở bên anh đến cuối cùng sao? Trên thực tế, ở nhiều chi tiết, chúng ta có thể thấy rằng có lẽ quan điểm của chúng ta về Phùng Thiệu Phong đều sai. Trên thực tế, Phùng Thiệu Phong thực sự có thể là người đàn ông cực kỳ coi trọng các mối quan hệ. Đầu tiên, chúng ta hãy xem cảnh này giữa anh ấy và Nini. Cả hai không bao giờ thổi phồng mối quan hệ của mình vì anh biết rằng mối quan hệ càng nổi tiếng thì càng dễ gặp phải vấn đề và khó giải quyết. Hơn nữa, hành động đưa Nini về gặp bố mẹ anh khiến chúng tôi phải thở dài. Chúng tôi hẳn phải thực sự yêu cô ấy và muốn sống một cuộc sống tốt đẹp cùng cô ấy. Thật không may, mối quan hệ giữa hai người không thành và kết thúc bằng sự chia tay. Nhưng liệu điều này có nghĩa là với tư cách là một người đàn ông, anh ta sẽ không cảm thấy đau đớn không? Một mối quan hệ kéo dài 3 năm đã kết thúc chỉ trong một ngày. Kể cả khi anh ấy là một diễn viên, anh ấy vẫn là một con người bình thường có xương có thịt và cảm xúc. Anh ấy hoàn toàn không thể không cảm thấy đau lòng. Có lẽ vì quá khứ với Nini khiến anh trở nên thận trọng hơn, và anh đã tìm mọi cách để che giấu mối quan hệ của mình với Ứng Bảo. Phải đến khi anh nói rõ rằng mối quan hệ của anh và cô đã đơm hoa kết trái và họ đã có giấy chứng nhận kết hôn thì anh mới công bố tin vui và chia sẻ niềm vui với mọi người. Hơn nữa, trên thực tế, xét theo nhiều góc độ, Phùng Thiệu Phong là người có ý thức rất cao về nghi lễ trong cuộc sống. Ngày anh chính thức tuyên bố kết hôn trùng với ngày sinh nhật của vợ anh, Triệu Lệ Dĩnh. Ý nghĩa của câu nói này không phải là hôm nay là sinh nhật của bạn, và món quà sinh nhật là một người chồng yêu thương và quan tâm đến bạn sao? Điều này đủ để chứng tỏ anh ấy rất nghiêm túc trong tình cảm của mình dành cho Ứng Bảo. Mặc dù họ chỉ mới công bố giấy chứng nhận kết hôn vào tháng 10, nhưng thời điểm đăng ký vẫn khiến chúng ta phải suy nghĩ.
Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con vào tháng 3 năm nay. Thời gian mang thai là 10 tháng, vì vậy cô ấy có thể đã mang thai vào khoảng tháng 5 năm 2018. Với sự nỗ lực rèn luyện diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, liệu cô ấy có chấp nhận rủi ro mang thai trước khi kết hôn không? Tất nhiên là không, vì vậy, về cơ bản chúng ta có thể chắc chắn rằng họ đã đăng ký kết hôn ít nhất là vào nửa đầu năm 2018, nhưng tin tức này không được công bố cho đến tận sinh nhật của cô ấy vào tháng 10. Sự chân thành của Phùng Thiệu Phong dành cho vợ mình có thể thấy qua một số lời anh nói trong Cuộc sống kỳ diệu. Sau khi chính thức kết hôn với Ứng Bảo, anh trở nên xúc động hơn cả vợ mình. Mọi người đều nghĩ rằng phụ nữ nên phụ thuộc vào chồng nhiều hơn sau khi kết hôn, nhưng khi anh và Ứng Bảo hòa hợp thì dường như mọi chuyện lại ngược lại. Anh ấy muốn báo cáo nơi ở của mình cho vợ biết mọi lúc mọi nơi và muốn chia sẻ những điều thú vị với vợ. Có thể nói, chính sự lý trí của Triệu Lệ Dĩnh đã khiến anh lo lắng. Ông không biết liệu cô ấy kết hôn với tôi vì cô ấy yêu tôi, hay vì cô ấy đã đủ tuổi để kết hôn. Có thể thấy tình cảm sâu đậm của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh không thể che giấu được.